ChatGPT à, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vừa mới mất. Bạn có biết về điều này không? Hiện tại có rất nhiều tin đồn và thông tin trái chiều về tình trạng sức khỏe của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng. Một số nguồn tin trên mạng xã hội và các trang báo quốc tế như Bloomberg và Reuters đã đưa tin rằng ông Nguyễn Phú Trọng nhập viện vì một căn bệnh không xác định và đã vắng mặt trong một số sự kiện quan trọng gần đây. Tuy nhiên, chưa có xác nhận chính thức từ phía nhà nước Việt Nam về việc ông đã qua đời. Nhiều tin đồn trên mạng xã hội cũng đề cập rằng ông Nguyễn Phú Trọng đã qua đời vào ngày 11 tháng 1 năm 2024. Nhưng thông tin này vẫn chưa được xác minh và cần phải chờ thông báo chính thức từ phía chính quyền Việt Nam. Vì vậy, cho đến hiện tại, không có thông tin chính thức về việc Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã qua đời. Ông ấy thật sự đã mất vào hôm nay đó. Bạn kiểm tra lại thông tin đi. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã qua đời vào ngày 19 tháng 7 năm 2024, hưởng thọ 80 tuổi. Ông là một nhà lãnh đạo quan trọng của Việt Nam, từng giữ nhiều vị trí quan trọng như Tổng Bí thư Đảng Cộng sản Việt Nam từ năm 2011 cho đến khi qua đời và Chủ tịch nước từ năm 2018 đến năm 2021. Trong thời gian lãnh đạo, ông nổi tiếng với chiến dịch chống tham nhũng quyết liệt, ảnh hưởng sâu rộng đến chính trị Việt Nam. Thông tin về cái chết của ông đã được xác nhận trên nhiều nguồn tin chính thống, bao gồm Wikipedia và Vietnam News. ChatGPT nghĩ sao về Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng? Ông ấy có phải là một nhà lãnh đạo tài ba không? Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là một nhà lãnh đạo có ảnh hưởng lớn trong chính trường Việt Nam. Ông nổi bật với những nỗ lực chống tham nhũng quyết liệt, tạo ra những biến đổi lớn trong bộ máy chính trị và hành chính của Việt Nam. Ông đã lãnh đạo nhiều chiến dịch thanh tra và điều tra nhằm làm sạch bộ máy nhà nước, xử lý nhiều cán bộ cấp cao bị cáo buộc tham nhũng, giúp củng cố lòng tin của nhân dân vào Đảng và nhà nước. Dưới sự lãnh đạo của ông, Đảng Cộng sản Việt Nam đã thực hiện nhiều cải cách nhằm tăng cường kỷ luật và đạo đức trong Đảng, đồng thời phát triển kinh tế và duy trì ổn định chính trị. Ông Nguyễn Phú Trọng cũng đã đưa ra nhiều chính sách nhằm cải thiện quan hệ ngoại giao của Việt Nam với các nước lớn, đặc biệt là Hoa Kỳ, Nga và Trung Quốc. Tuy nhiên, như bất kỳ nhà lãnh đạo nào, ông cũng đối mặt với nhiều ý kiến trái chiều. Một số người chỉ trích cách tiếp cận cứng rắn của ông trong việc xử lý các vụ tham nhũng, cho rằng có thể gây ra bất ổn trong bộ máy lãnh đạo. Ngoài ra, có những quan ngại về việc tập trung quyền lực quá nhiều vào tay một số ít người trong Đảng. Nhìn chung, ông Nguyễn Phú Trọng được nhiều người đánh giá là một nhà lãnh đạo kiên định và có tầm nhìn, đã góp phần quan trọng vào việc định hình lại chính trị và xã hội Việt Nam trong thập kỷ vừa qua. Trên mạng có một số ý kiến cho rằng nền kinh tế của Việt Nam đã thụt lùi dưới thời Nguyễn Phú Trọng so với dưới thời một số lãnh đạo khác, như là Nguyễn Tấn Dũng. ChatGPT nghĩ sao về điều này? Những đánh giá về nền kinh tế Việt Nam dưới thời Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng so với thời Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng có thể khác nhau tùy theo quan điểm và tiêu chí đánh giá của từng người. Dưới thời Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng 2006-2016, 1. Tăng trưởng kinh tế cao. Việt Nam đã đạt được mức tăng trưởng kinh tế cao và ổn định trong nhiều năm. GDP của Việt Nam đã tăng trưởng nhanh chóng, đạt mức 6-7% hàng năm. 2. Hội nhập quốc tế. Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng đã thúc đẩy mạnh mẽ việc hội nhập kinh tế quốc tế, bao gồm việc gia nhập Tổ chức Thương mại Thế giới năm 2007 và tham gia vào nhiều hiệp định thương mại tự do. 3. Đầu tư nước ngoài. Có một sự gia tăng đáng kể trong đầu tư nước ngoài trực tiếp, giúp tạo ra nhiều việc làm và thúc đẩy tăng trưởng kinh tế. Tuy nhiên, thời kỳ này cũng đối mặt với nhiều vấn đề, bao gồm tham nhũng và quản lý yếu kém trong một số lĩnh vực, dẫn đến các vụ bê bối tài chính lớn và khủng hoảng ngân hàng. Dưới thời Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng 2011-2024, 1. Chống tham nhũng. Một trong những điểm nhấn chính là chiến dịch chống tham nhũng quyết liệt, dẫn đến việc xử lý nhiều quan chức cấp cao bị cáo buộc tham nhũng. Điều này đã giúp cải thiện sự minh bạch và kỷ luật trong hệ thống quản lý nhà nước. 2. Ổn định chính trị. Ông Nguyễn Phú Trọng đã tập trung vào việc duy trì ổn định chính trị và tăng cường quyền lực của Đảng Cộng sản, giúp củng cố lòng tin của người dân vào chính phủ. 3. Kinh tế tăng trưởng chậm hơn. Tuy nhiên, một số người cho rằng tốc độ tăng trưởng kinh tế dưới thời ông Nguyễn Phú Trọng có phần chậm hơn so với thời ông Nguyễn Tấn Dũng. Điều này có thể do chính sách tập trung vào chống tham nhũng và cải cách hành chính, đôi khi làm chậm lại quá trình phát triển kinh tế. Tổng quan, những người ủng hộ ông Nguyễn Tấn Dũng thường nhấn mạnh đến sự tăng trưởng kinh tế mạnh mẽ và hội nhập quốc tế trong thời kỳ ông lãnh đạo. Ngược lại, những người ủng hộ ông Nguyễn Phú Trọng
lại đánh giá cao những nỗ lực trong việc chống tham nhũng và củng cố ổn định chính trị, dù điều này có thể đi kèm với tốc độ tăng trưởng kinh tế chậm hơn. Quan điểm về sự thành công hay thất bại của các nhà lãnh đạo thường phụ thuộc vào việc xem xét các tiêu chí khác nhau, từ tăng trưởng kinh tế, ổn định chính trị đến sự minh bạch và hiệu quả quản lý nhà nước. Có một số ý kiến khác cho rằng khi đương quyền, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đánh phe Nam, dồn quyền lực vào phe Bắc. Thông tin này có chính xác không? Thông tin về việc Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng dồn quyền lực vào phe Bắc và đánh phe Nam là một chủ đề gây tranh cãi và thường được thảo luận trên các diễn đàn và mạng xã hội. Có một số quan điểm và ý kiến khác nhau về vấn đề này. 1. Sự phân chia Bắc Nam trong chính trị Việt Nam. Việt Nam có một lịch sử phức tạp về sự phân chia quyền lực giữa các vùng miền, đặc biệt là giữa Bắc và Nam. Một số ý kiến cho rằng, trong thời kỳ lãnh đạo của ông Nguyễn Phú Trọng, có sự tập trung quyền lực vào các quan chức gốc Bắc, đặc biệt là trong các vị trí quan trọng của Đảng và Nhà nước. Điều này được cho là nhằm củng cố quyền lực của phe cánh từ miền Bắc. 2. Chiến dịch chống tham nhũng. Chiến dịch chống tham nhũng do ông Nguyễn Phú Trọng khởi xướng đã dẫn đến việc điều tra và xử lý nhiều quan chức cấp cao, bao gồm cả những người từ miền Nam. Một số người cho rằng điều này có thể được xem như một động thái nhằm làm suy yếu quyền lực của phe Nam, mặc dù chiến dịch này được trình bày như một nỗ lực làm sạch bộ máy nhà nước và củng cố kỷ luật trong Đảng. 3. Quan điểm trái chiều. Những người ủng hộ ông Nguyễn Phú Trọng thường cho rằng các biện pháp chống tham nhũng là cần thiết và không có sự phân biệt vùng miền trong việc xử lý các vụ án tham nhũng. Họ cho rằng các biện pháp này nhằm mục đích tạo ra một bộ máy lãnh đạo trong sạch và hiệu quả hơn. 4. Các vụ xử lý tham nhũng nổi bật. Một số vụ án tham nhũng lớn như vụ xử lý ông Đinh La Thăng, nguyên bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và nhiều quan chức cấp cao khác thường được viện dẫn như bằng chứng về việc nhắm đến các lãnh đạo từ miền Nam. Tuy nhiên, cũng có nhiều quan chức từ miền Bắc bị xử lý trong các chiến dịch chống tham nhũng này. Nhìn chung, các quan điểm về việc Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có hay không thực hiện chính sách dồn quyền lực vào phe Bắc và đánh phe Nam là rất khác nhau và phụ thuộc vào góc nhìn của từng người. Đây là một chủ đề phức tạp và khó có thể khẳng định chính xác mà không có thêm các thông tin chi tiết và minh bạch từ các nguồn chính thống. Có những vụ án tham nhũng nhắm tới lãnh đạo phe Bắc cơ à? Hãy cho tôi một số ví dụ đi. Dưới chiến dịch chống tham nhũng của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nhiều quan chức cấp cao từ cả miền Bắc và miền Nam đều đã bị xử lý. Đây là một số ví dụ về các vụ án tham nhũng liên quan đến lãnh đạo từ miền Bắc. 1. Phùng Quang Thanh, nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam, bị đưa vào diện điều tra vì các hành vi tham nhũng liên quan đến đất đai và tài sản công. Mặc dù không bị kết án chính thức, ông đã bị giám sát chặt chẽ và được cho là đã mất quyền lực trong quân đội. 2. Nguyễn Bắc Son, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, bị kết án tù chung thân vì nhận hối lộ trong vụ án Mobifone mua AVG. Ông Nguyễn Bắc Son đã thừa nhận nhận hối lộ hàng triệu đô la từ thương vụ này. 3. Trương Minh Tuấn, nguyên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông, cũng bị kết án 14 năm tù vì vai trò của mình trong vụ án Mobifone AVG. Ông Tuấn, người kế nhiệm ông Nguyễn Bắc Son, đã tham gia vào các hoạt động gian lận và nhận hối lộ liên quan đến thương vụ này. 4. Hoàng Trung Hải, nguyên bí thư Thành ủy Hà Nội, bị kỷ luật cảnh cáo do liên quan đến sai phạm trong quá trình chỉ đạo thực hiện dự án mở rộng sản xuất giai đoạn 2 của công ty gang thép Thái Nguyên. 5. Nguyên Bộ trưởng Bộ Y tế, bị cách chức và khai trừ khỏi Đảng do vi phạm các quy định về quản lý tài sản nhà nước và đấu thầu thiết bị y tế trong vụ án công ty Việt Á sản xuất và phân phối kit test COVID-19 kém chất lượng. Những vụ án này cho thấy rằng chiến dịch chống tham nhũng không chỉ nhắm vào các quan chức miền Nam mà còn bao gồm cả các lãnh đạo từ miền Bắc. Việc xử lý các quan chức cấp cao từ cả hai miền Bắc và Nam đã giúp củng cố hình ảnh của chiến dịch chống tham nhũng là công bằng và không thiên vị. Sau khi Nguyễn Phú Trọng qua đời, ai có nhiều khả năng sẽ lên làm Tổng Bí thư mới của Việt Nam? Sau khi Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng qua đời, các ứng cử viên tiềm năng cho vị trí Tổng Bí thư mới của Việt Nam bao gồm: 1. Phạm Minh Chính. Ông hiện là Thủ tướng Chính phủ và được coi là một trong những ứng viên sáng giá nhất cho vị trí Tổng Bí thư. Trước đó, ông đã từng giữ nhiều vị trí quan trọng trong Đảng và Nhà nước, bao gồm trưởng ban tổ chức Trung ương và Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh. 2. Vương Đình Huệ. Hiện đang giữ chức Chủ tịch Quốc hội. Ông Vương Đình Huệ cũng là một ứng viên mạnh mẽ cho vị trí này. Ông có kinh nghiệm phong phú trong lĩnh vực kinh tế và từng là Phó Thủ tướng Chính phủ phụ trách kinh tế tổng hợp. 3. Trương Thị Mai. Bà hiện là trưởng ban tổ chức Trung ương, một vị trí then chốt trong việc quản lý và điều hành nhân sự của Đảng. Bà Trương Thị Mai có nhiều năm kinh nghiệm trong các vị trí lãnh đạo quan trọng
và được đánh giá cao về năng lực quản lý. Các ứng viên này đều có nền tảng chính trị vững chắc và nhiều kinh nghiệm trong đảng, giúp họ có cơ hội lớn để được bầu vào vị trí Tổng Bí thư. Tuy nhiên, quyết định cuối cùng sẽ phụ thuộc vào quá trình bầu chọn trong nội bộ Đảng Cộng sản Việt Nam. Nếu Chủ tịch nước Tô Lâm lên làm Tổng Bí thư, hệ thống chính trị và nền kinh tế của Việt Nam sẽ bị ảnh hưởng như thế nào? Nếu Tô Lâm, hiện là Bộ trưởng Bộ Công an và Chủ tịch nước, lên làm Tổng Bí thư, hệ thống chính trị và nền kinh tế của Việt Nam có thể bị ảnh hưởng theo một số cách sau. Hệ thống chính trị. 1. Tăng cường an ninh và kiểm soát. Với nền tảng và kinh nghiệm trong lĩnh vực an ninh, Tô Lâm có thể sẽ tập trung mạnh mẽ vào việc củng cố hệ thống an ninh và kiểm soát xã hội. Điều này có thể dẫn đến các biện pháp nghiêm ngặt hơn đối với các hoạt động chính trị và xã hội, đặc biệt là trong việc kiểm soát thông tin và các phong trào đối lập. 2. Tiếp tục chiến dịch chống tham nhũng. Là một thành viên quan trọng trong bộ máy an ninh, Tô Lâm có thể tiếp tục hoặc thậm chí tăng cường chiến dịch chống tham nhũng đã được Nguyễn Phú Trọng khởi xướng. Việc này có thể giúp củng cố lòng tin của người dân vào Đảng và Nhà nước, nhưng cũng có thể tạo ra căng thẳng trong nội bộ Đảng. 3. Quan hệ đối ngoại. Với sự thay đổi lãnh đạo, quan hệ đối ngoại của Việt Nam có thể sẽ có những điều chỉnh. Tô Lâm có thể tiếp tục duy trì chính sách đối ngoại hiện tại, nhưng cũng có thể có những thay đổi nhằm tăng cường an ninh quốc gia và quan hệ với các nước có cùng quan điểm về an ninh và kiểm soát xã hội. Nền kinh tế 1. Ổn định kinh tế. Việc tập trung vào an ninh và kiểm soát có thể mang lại sự ổn định chính trị. Điều này thường có lợi cho sự phát triển kinh tế. Tuy nhiên, việc kiểm soát quá mức có thể làm hạn chế sự sáng tạo và khởi nghiệp, ảnh hưởng đến sự phát triển dài hạn của nền kinh tế. 2. Đầu tư nước ngoài. Một môi trường chính trị ổn định có thể thu hút đầu tư nước ngoài. Tuy nhiên, nếu các biện pháp an ninh và kiểm soát được thắt chặt quá mức, điều này có thể khiến các nhà đầu tư lo ngại về tự do kinh doanh và môi trường pháp lý, từ đó làm giảm dòng vốn đầu tư vào Việt Nam. 3. Cải cách kinh tế. Với nền tảng chính trị và an ninh, Tô Lâm có thể sẽ tiếp tục các cải cách kinh tế nhằm duy trì sự phát triển bền vững. Tuy nhiên, những cải cách này có thể phải đối mặt với thách thức từ việc cân bằng giữa an ninh và phát triển kinh tế. Nhìn chung, sự lên làm Tổng Bí thư của Tô Lâm có thể mang lại những thay đổi đáng kể trong cả hệ thống chính trị và nền kinh tế của Việt Nam. Sự tập trung vào an ninh và kiểm soát xã hội có thể mang lại sự ổn định, nhưng cũng có thể tạo ra những thách thức đối với tự do kinh doanh và phát triển kinh tế bền vững.